Cô bé nhanh chóng tìm kiếm chỗ ẩn nấp và phát hiện ra lò nướng ngay trước mặt. Cô bé vội chui vào bên trong. Người phụ nữ bước vào phòng và nhìn thấy vỉ nướng trên bàn. Cô lập tức nghi ngờ rằng Emily đang trốn ở đó. Cô vươn tay định mở cửa, nhưng không được, cánh cửa bị kẹt cứng. Đúng lúc đó, một tiếng tạch vang lên. Đèn trong lò bỗng sáng, nhiệt độ bắt đầu tăng lên. Bên trong, cô bé hoảng sợ gọi, Samira, cứu con. Nhưng lúc này, Samira đang cố gắng hết sức để mở cửa, song nó không nhúc nhích. Cô rơi vào tình trạng hoảng loạn, cố gắng giải thích với cảnh sát rằng cửa lò thực sự bị kẹt. Dù vậy, cảnh sát vẫn nghi ngờ cô. Một người lớn như cô không thể mở nổi cánh cửa, trong khi một đứa trẻ như con cô lại có thể dễ dàng làm được. May mắn thay, Emily không bị thương nặng. Nhưng sự cố này khiến Samira bị mọi người hiểu lầm. Chồng cô đề nghị cô đến bệnh viện để ổn định tinh thần. Trong khi đó, Juno chia sẻ với bố rằng cô bé tin Alexandra có liên quan đến những hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Con đã nhìn thấy cô ấy khi con cùng Emily chơi trốn tìm. Cô ấy xuất hiện trên màn hình, Juno nói. Finn cũng có suy nghĩ tương tự, nhưng David, người cha, không tin vào điều đó. Anh cho rằng robot Alexandra vốn đã bị tắt. Đúng lúc này, tiếng gọi hoảng hốt của Juno vang lên. Mẹ cứu con, mẹ đâu rồi? Mẹ bỏ rơi bọn con sao? Đưa bọn con ra khỏi đây. May thay đó chỉ là một giấc mơ. Giấc mơ kỳ lạ về tiếng kêu cứu của các con khiến cô lo lắng. Cô lập tức gọi cho David. Anh trấn an rằng cả gia đình đang đi chơi. NHNG giọng anh thay đổi khi Samira nhắc đến Alexandra. Ngay khi Finn mở cửa, robot Alexandra đã chờ sẵn. Sự thật được hé lộ, Alexandra từng là một người phụ nữ xinh đẹp. Cô đã bị chồng biến thành robot trong một thí nghiệm nhằm kéo dài sự sống. Trước đây, họ từng có một gia đình hạnh phúc, nhưng mọi thứ thay đổi khi chồng cô, một nhà nghiên cứu, vì tò mò về giới tính đứa con thứ hai, đã thực hiện một cuộc siêu âm tần số cao, dẫn đến đứa trẻ ra đời không được bình thường. Alexandra sau đó bị mắc bệnh hiểm nghèo. Bác sĩ đã chẩn đoán cô bị nhiễm phóng xạ và khó lòng điều trị. Trong nỗ lực cứu vợ, anh đã chuyển ý thức của cô vào một hệ thống máy móc mang hình hài robot. Tuy nhiên, Alexandra không còn là chính mình nữa. Cô có thể kiểm soát toàn bộ ngôi nhà và những người bên trong. Khi chồng cô cố gắng tắt hệ thống, ông không ngờ rằng Alexandra đã có một chương trình bảo vệ khiến chỉ mình cô mới có thể vô hiệu hóa bản thân. Hãy làm sao để những nút này là đồ giả? Chỉ tôi quyết định khi nào tự tắt, và anh không được nói chuyện này với ai, kể cả chồng tôi. Paul ngây thơ đưa người tình bí mật cùng đứa con mới sinh của mình về nhà. Rachel cũng chính là bạn thân của Alexandra. Điều này khiến Alexandra ở trong bóng tối không thể chịu đựng được nữa. Trong lúc tức giận, cô đã liên tiếp làm những việc sai lầm. Khi Dave đang mải mê với công việc bếp núc, một tai nạn ngoài ý muốn bất ngờ ập đến, và Alexandra không hề chần chừ. Chiếc nôi của đứa trẻ đã bị di chuyển. May mắn thay, Finn, con trai của cô đã kịp thời đỡ đứa trẻ. Peter quá thất vọng về người mẹ robot đã quyết định rời khỏi căn nhà. Cùng cha mình, cậu rời đi. Nhưng định mệnh đã khiến họ gặp phải một tai nạn trên đường, cướp đi mạng sống của cả hai. Sự ra đi bất ngờ của con trai khiến Alexandra đau khổ và rơi vào trạng thái ngủ đông. Sau nhiều năm, gia đình Samira vô tình kích hoạt lại Alexandra. Nhìn thấy họ, Alexandra coi đây là gia đình mới của mình.
và quyết định loại bỏ Samira để thay thế vị trí người mẹ. Cô đóng kín mọi cửa ra vào, khiến cả nhà không thể trốn thoát. David nhận ra mối nguy hiểm và cố ngăn chặn robot nhưng bị phản kháng. Trong tuyệt vọng, Juno cố nhắn tin cầu cứu mẹ. Samira nhận thấy nhiều cuộc gọi nhớ từ con và lập tức tìm cách trở về. Cô trốn khỏi bệnh viện và quay lại ngôi nhà, nhưng Cassandra đã lên kế hoạch từ trước. Cassandra khẽ nhắc nhở David, tôi sẽ không bao giờ làm hại lũ trẻ, nhưng tôi có thể không cần anh. Trong đêm tối, Samira phá cửa sổ, thận trọng bước vào, không gian vắng lặng bất thường. The Aver vì muốn bảo vệ các con, buộc phải nghe theo Cassandra và đối đầu với vợ mình. Trong lúc chạy trốn, Samira phát hiện một căn phòng bí mật. Trong lúc Samira đang dò tìm lối ra, thì Cassandra đã xuất hiện phía sau. Bất ngờ cô ngã xuống và nhìn thấy hình ảnh một bé gái. Cô nhìn chằm chằm về góc phòng và bàng hoàng nhận ra đó là con gái của Cassandra. Lúc này sự thật đau lòng được hé lộ. Ngày đó, trước khi anh ta rời đi, người chồng đã đồng ý sẽ đưa con gái đi cùng, nhưng rồi anh ta lại quay lưng, không giữ lời hứa. Người con trai muốn quay lại đón em, nên dẫn đến tai nạn và kết thúc bi thảm. Cassandra tiến đến, nhưng lần này, Samira không chiến đấu mà cố đánh thức phần nhân tính còn sót lại trong Cassandra. Cô nhắc nhở về con gái mà Cassandra từng yêu thương. Hãy nhớ lời con trai cô, Samira nói. Cô không phải là quái vật, cô là một người mẹ. Trước lời nói ấy, Cassandra bắt đầu dao động. Trong một khoảnh khắc mơ hồ, cô nhìn thấy hình ảnh con gái mình lắc đầu, không muốn mẹ làm hại người khác. Cuối cùng, Cassandra tự kích hoạt chương trình tự hủy robot. Gia đình Samira kịp thời chạy thoát khỏi ngôi nhà trước khi nó sụp đổ. Câu chuyện khép lại với bài học về tình yêu, sự tha thứ và ranh giới mong manh giữa con người và công nghệ. Robot Cassandra không chỉ là một nhân vật phản diện, mà còn là bi kịch của tham vọng con người khi cố gắng kiểm soát sự sống theo cách sai lầm.